Cô gái cao 2m26 khiến bố mẹ như ngồi trên đống lửa vì lo con ấy chồng. Con gái cao tới 2m26, bố mẹ Lý Mộng Giao lo lắng nhờ bà một kiếm rể nhưng cho đến nay vẫn không thành vì các chàng trai. 1m80 đứng cạnh cô chẳng khác nào người lùn. Lý Mộng Giao là cái tên gây sốt trên mạng xã hội Trung Quốc gần đây bởi vóc dáng khổng lồ. Thông qua một clip chia sẻ của cô em gái Lý Mạnh Đình, cư dân mạng biết đến Mộng Giao và choáng váng với chiều cao 2m26 của cô. Để chứng minh con số mình nêu ra là thật, Lý Mạnh Đình kéo cậu em trai cao 1m75 ra đứng cạnh chị gái. Vóc dáng khổng lồ của cô chị khiến cậu em trông không khác nào một người lùn. Ngay khi được chia sẻ, video trên đã có lực tương tác lớn. Vốn là người thích quay các clip ngắn, Lý Mạnh Đình thấy mình có thể lôi chị gái vào các video để tăng thêm sự chú ý. Bắt đầu từ đây, kênh của Lý Mạnh Đình có lượng người xem vượt trội. Nhiều clip cô đăng tải với cảnh Mộng Giao đứng cạnh các món đồ nội thất khiến chúng trở nên bé nhỏ như đồ chơi, mô hình đã thu hút sự chú ý lớn. Về phần Lý Mộng Giao, ban đầu cô hơi xấu hổ vì phải xuất hiện trước ống kính. Tuy nhiên, với sự động viên của cư dân mạng, cô dần thoải mái và tự tin hơn. Nhờ các clip của em gái, Lý Mộng Giao trở nên nổi tiếng. Không chỉ được nhắc đến với chiều cao gấp rưỡi người thường, cô gái còn được yêu mến vì nụ cười ngọt ngào, dễ thương. Cô gái khổng lồ này gặp phải không ít khó khăn. Khi còn là học sinh, Lý Mộng Giao luôn bị bạn trêu vì chiều cao quá khổ. Năm cấp 2, cô đã cao 1m8 nên chỉ được ngồi cuối lớp bơi, nếu không sẽ che hết bảng. Bác sĩ khuyên cô không nên vận động mạnh nên những giờ thể dục, nữ sinh chỉ có thể đứng nhìn các bạn tập luyện với ánh mắt thèm thuồng. Lý Mộng Giao cao lớn như vậy một phần là do gen của gia đình. Các chị em của cô không có ai cao dưới 1m7 và họ có khả năng tiếp tục cao thêm. Bố mẹ của cô cũng đều cao trên 1,5m. Chia sẻ về cô con gái, ông bà Lý cho biết Mộng Giao hồi nhỏ không có quá nhiều khác biệt so với bạn bè cùng lớp, đến cấp 2 thì cao vọt lên. Khủng nhất là khi lên cấp 3, chỉ trong một kỳ nghỉ hè, cô đã tăng từ 1m8 lên thành 2m khiến ai gặp cũng không thể tin nổi nặng mình. Bạn bè cùng lớp thậm chí còn tưởng cô đi núi giải chân và xin chia sẻ bí quyết. Còn bố mẹ Lý Mộng Giao vô cùng lo lắng cho sức khỏe của con gái, liền đưa đi khám. Tuy nhiên, bác sĩ khẳng định cô không có vấn đề gì ngoại trừ hormone tăng trưởng tiết ra nhiều hơn người khác. Bên cạnh những khó khăn trong việc học, Lý Mộng Giao còn gặp vô số bất tiện trong cuộc sống. Khi đi xe buýt, cô luôn phải khom mình, cúi đầu. Các mẫu quần áo đẹp dành cho phụ nữ khi đưa cho Lý Mộng Giao thì không khác nào đồ của trẻ con. Vì thế, cô chỉ có thể tìm quần áo ngoại cỡ dành cho nam giới với kiểu dáng lụi thời. Đặc biệt, chiều cao 2m26 cũng cản trở cô gái xinh đẹp tìm người yêu. Đó là điều khiến bố mẹ cô vô cùng lo lắng. Họ đã nhờ rất nhiều trung tâm mai mối nhưng kết quả đều bằng không. Bật trước bố mẹ như ngồi trên đống lửa vì lo con gái ế, Lý Mộng Giao dần trở nên tự tin nhờ sự động viên của cộng đồng mạng. Cô đăng ký lớp đào tạo người mẫu, học cách trang điểm, phối đồ và đi đứng để thu hút sự chú ý. Thông qua sóng livestream, lúc này càng có nhiều người hâm mộ bởi chiều cao và vẻ đẹp đặc biệt. Hiện rất nhiều doanh nghiệp tìm đến Lý Mộng Giao với mong muốn hợp tác kinh doanh. Họ tin rằng với sức ảnh hưởng ấy của Lý Mộng Giao, việc có được cô trong các thước phim quảng cáo sẽ giúp cho hàng hóa bán chạy hơn. Lý Mộng Giao chia sẻ, mẹ luôn dạy tôi phải sống thật tự tin. Cảm ơn bố mẹ đã cho tôi một chiều cao thật khác biệt. Tôi tin rằng một ngày nào đó sẽ tìm được tình yêu của cuộc đời mình. Đó sẽ là người quan tâm đến con người của tôi chứ không phải chiều cao như mọi người vẫn thường nhắc đến.